Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với thử thách ra khơi cùng cá mập. Trong video ngày hôm nay, Tiên xin chia sẻ đến bạn những cái mẹo vặt để chúng ta có thể biết được những cái vùng rủi ro, đâu sẽ là các vị trí mà giá có thể giảm điều chỉnh và chúng ta có thể kiếm được các khoản lợi nhuận nho nhỏ nhờ việc du kích kiếm những khoản tiền rỉ sét trên thị trường. Thì mời các bạn xem video ngày hôm nay. Ở đây thì xanh đang xuất hiện vào khoảng thời gian là 8 giờ sáng vào ngày thứ ba. Thị trường vàng đang có sự tăng giá rất là mạnh từ ngày hôm qua cho đến rạng sáng ngày hôm nay thì đều có những dấu hiệu tăng mạnh. Vậy thì giá vàng sẽ tăng tới đâu? Và cái ngưỡng nào sẽ là ngưỡng tối đa mà chúng ta sẽ cần chú ý? Bởi vì nếu ta mua lên thì ta phải biết cái vùng chốt lời, đâu là cái vùng cần phải chốt lời. Nếu chúng ta không chốt lời thì qua cái vùng đó thì giá sẽ đi về những cái vùng rủi ro. Khi chúng ta chốt lời không kịp hoặc là giá có thể giảm mạnh. Đây, Sơn sẽ chỉ cho bạn một số kỹ năng và mẹo vặt ha. Ví dụ như giá đang tăng thì Sơn sẽ hỏi là vậy thì nó tăng tới đâu? Đâu là cái ngưỡng mà chúng ta cần chú ý thì Sơn sẽ vẽ một cái hộp như này. Sơn tìm thấy điểm chung của thị trường là hai vị trí đỉnh cùng nằm chung ở một mức giá. Tiếp tục hai vị trí này thì nó sẽ có cái vùng sai lệch giá, vùng sai lệch nằm ở khoảng từ cái mức giá đóng cửa cho đến cái phần rau nấy này, sau đó xanh kéo xuống bên dưới. Thì khi kéo xuống bên dưới thì xanh sẽ lái ở cây nấy thấp nhất, và cái giá thấp nhất chúng ta có là khoảng giá 2.834 cho đến 35. Vậy thì xanh sẽ làm gì? Xanh copy cái hộp này ha, copy hộp này đặt lên phía trên. Nếu ta đặt lên phía trên thì ta sẽ biết được giá sẽ di chuyển tối đa đến cái ngưỡng nào thì nó sẽ có dấu hiệu giảm điều chỉnh. Thì thị trường sẽ cung cấp thông tin cho xanh, nó sẽ giảm ở mức giá là 2.932. Thế thì tại vùng này chúng ta có dám chắc là thị trường sẽ giảm hay không? Không ai dám nói trước. Nhưng với Tiên Xanh là một người phân tích tâm lý và sử dụng các cái kỹ thuật của nhà cái để giao dịch. Vậy thì nếu mà Xanh nói là ông biết rõ là nhà cái sẽ làm cho giá giảm ở đâu, rồi giảm ở khoảng thời gian nào, ông biết đúng không? Nếu ông biết thì ông hãy thử chứng minh đi. Thì đương nhiên trong video ngày hôm nay thì Xanh sẽ chứng minh cho bạn bằng việc là giao dịch trên thị trường vàng. Và để đảm bảo sự minh bạch ha, Xanh sẽ mở cho các bạn xem ngày hôm nay là ngày nào này, lúc này là giờ nào ha. Mình sẽ mở time. Đấy. Và đây là khoảng thời gian 8 giờ 43 phút vào ngày 11 tháng 2. Đó, bây giờ Xanh sẽ giao dịch thực tế cho các bạn xem. Xanh vừa vào hai lệnh bán ở trên thị trường vàng, hai lệnh bán nho nhỏ, mỗi lệnh là 0.2. Và Xanh sẽ bắt đầu mở các lệnh bán tiếp theo ở mức giá là 2.931 đến khoảng là 33. Thì Xanh sẽ chờ là giá lên đến chính xác ở vùng này ha, là 2.933 thì Xanh sẽ thiết lập một lệnh bán thêm. Lệnh bán này sẽ có khối lượng là khoảng 0.2 và Xanh sẽ giữ trung bình là từ 3 đến 4 lệnh. Bởi vì bình thường thì mình vào 3 lệnh thì hôm nay mình sẽ cam kết là vào thêm một lệnh nữa là 4 lệnh, và khối lượng sẽ mang cái tính chất là khối lượng hơi lớn, và Xanh sẽ giao dịch với tổng 4 lệnh là khoảng 0.8 lot. Thì với cái tài khoản của Xanh là có 8.000 đô thì khối lượng 0.8 cũng là một khối lượng vừa phải, không phải là quá mạo hiểm. Và các khoản dừng lỗ của Xanh như sau. Xanh sẽ dừng lỗ ở khoảng là 937. Mình sẽ dự kiến là khi mình vào lại rồi mình sẽ chờ có một số tín hiệu giảm mình sẽ vào, và sẽ dừng lỗ ở khoảng là 37 thôi, 37 ha. Đây mình sẽ nói về kế hoạch của Tiền Xanh. Đây là một kế hoạch bán xuống thì mình sẽ bán ở khoảng 33, dừng lỗ ở khoảng 37 hoặc là nhỉnh hơn một xíu. Tuy nhiên là Sanh sẽ không có vội vàng vào ngay ở mức là ngay cái chỗ vị trí là 2.933, mà Sanh sẽ chờ có cái dấu hiệu và đúng thời điểm. Thì thời điểm mà Sanh mong muốn sẽ là ra vào khoảng 9 giờ 30 phút. Thì lúc nào là 8 giờ 43 thì khoảng 9 rưỡi đến 10 giờ sẽ là khoảng thời gian hợp lý để Sanh có thể vào các lệnh còn lại. Sinh sẽ cân nhắc là dừng lỗ của mình nó sẽ dao động là từ 5 cho đến là hơn 5 giá một tí, để tránh trường hợp là các cái rau rau nấy nó quét qua ha. Và chúng ta sẽ chốt là thì trong trường hợp này thì ta chốt là ở đâu? Mình sẽ kỳ vọng như sau: ngày hôm nay thị trường mở cửa vào lúc 6 giờ sáng ở mức giá là 2.908, thì Xanh sẽ kỳ vọng là chốt là về khoảng là giá mở cửa mà thôi. Sự di chuyển của giá nó sẽ không thể nào kéo dài duy nhất trong ngày hôm nay, nó có thể kéo dài đến ngày mai, và đây là một lệnh cần phải giữ tương đối xa. Tại sao Xanh lại phải giữ xa? Các bạn hãy nhìn về nguyên nhân thì chúng ta sẽ biết được kết quả. Nguyên nhân là thị trường đã di chuyển trong ngày thứ hai và hôm nay là sáng thứ ba, nghĩa là nó đã di chuyển được khoảng xấp xỉ là 28 tiếng đồng hồ.
Vậy để giá có thể quay trở lại về vị trí ban đầu hoặc là ở mức giá mà Sanh muốn chốt lại là khoảng 2.908, nó có thể cần đến là từ 8 tiếng cho đến là 24 tiếng đồng hồ. Thì đó là khoảng thời gian mà Sanh ước chừng, bởi vì lệnh này sẽ không chắc chắn là giá sẽ giảm xuống nhanh và mạnh, nên Sanh phải từ từ. Mình muốn ăn hết một con voi, chúng ta phải ăn từ từ các bạn ha. Thì đây là cái chiến lược và kế hoạch của Tiên Xanh cho thị trường vàng. Đó, một mẹo nhỏ từ việc sử dụng các phương pháp của cá mập. Sanh gọi là các phương pháp của cá mập chứ không có phương pháp của Sanh, mà là do Sanh nghiên cứu cá mập và tìm ra cái hệ thống logic của họ. Thì sau đó thì Sanh sẽ cân nhắc những cái vùng mà cá mập họ sẽ ngưng việc đẩy giá, thì giá nó sẽ phục hơn, nó sẽ giảm trở lại. Thì mình ước chừng cái mức giá mà Sanh muốn chốt lại đâu, mình sẽ chốt là khiêm tốn ha, rồi mình chốt lại ở khoảng là 2.910. Sanh sẽ cam kết vào lại. Trước mắt là Sanh đã vào hai lệnh rồi. Vào sớm hai lệnh ở khoảng tầm 30, và mình sẽ chờ ở khoảng là 33 để mình vào thêm một hai lệnh nữa. Lý do mà tại sao Sanh lại vào sớm ở vùng 30 là bởi vì lúc nãy á, là Sanh đã cân nhắc. Ngày hôm nay thì chúng ta có các thông tin như sau: thị trường cho nến 6 giờ, 7 giờ là nến tín hiệu, nến xác nhận là hai nến tăng. Tiếp tục nến thứ ba này chính là nến mà các bạn sẽ vào và tạo ra sự FOMO. Chúng ta hãy nhớ này, tín hiệu, xác nhận và vào lệnh, phải cái nấy thứ ba chính là cái nấy FOMO. Giống như ta đếm cái tín hiệu 1 2 3 và chạy mà, đúng không? 1 2 3 chạy, thì ở cái tín hiệu thứ ba chính là tín hiệu của sự FOMO. Khi có sự FOMO thì thường á, là nhờ cỏ sẽ dập tắt sự FOMO của đám đông. Thì chúng ta sẽ cùng nhau chờ ở khoảng thời gian, theo góc nhìn của Tiên Xanh thì sẽ đến là 8 giờ 45 phút là chúng ta sẽ nhìn thấy có những cái lực nó rút chân từ khoảng giá là 32 33, sẽ có cái lực rút chân xuống trở lại. Thì đó là kinh nghiệm và kỹ năng của Sanh ha. Là bởi vì sao? Bởi vì ở khoảng thời gian 9 giờ thì có phải nói là cây nến thứ ba, đúng không? 6 giờ, 6 giờ mở cửa đúng không? Nên mình chỉ các bạn ha, 6 giờ mở cửa, 7 giờ, 8 giờ là ba đấy. Thế thì 8 giờ 45 nó bắt đầu rút chân, và 9 giờ thì nó sẽ hiện nguyên hình của nó. Chúng ta sẽ cần để ý ở vùng này. Thì cái khoảng giá mà Xanh sẽ cho rằng chúng ta nên quan sát là khoảng từ 33, 2933, nó có thể lại một đến hai giá một xíu thôi. Thì 33 mình sẽ lanh quanh là từ 32 cho đến 34. Chúng ta cho một cái khoảng sai lệch nho nhỏ ha. Tại vì sao lại có khoảng sai lệch nho nhỏ này? Bởi vì Xanh đang vẽ cái hộp này là nó có sai lệch, bởi vì nó có cái vùng rau ria này, các cái rau ria nó sẽ làm cho kết quả mình sai lệch một chút, nhưng chúng ta sẽ ước chừng cái khoảng sai lệch đó nó càng nhỏ hẹp. Rồi thì đây là kinh nghiệm và kỹ năng cũng như là sự cam kết của Tiên Xanh đã vào lại như các bạn xem rồi. Thì lát nữa Xanh sẽ cân nhắc để Xanh có thể vào thêm hai lệnh nữa ha. Rồi mời các bạn theo dõi về những kỹ năng, những cái mẹo vặt của Tiên Xanh. Còn nhiều bạn sẽ thắc mắc là vậy thì Xanh đã từng giao dịch với những cái kỹ năng này bao giờ chưa? Thì câu trả lời là đã có nhiều lần rồi. Và kết quả thế nào? Kết quả là đều tương đối chính xác. Nó không phải là chính xác 100%, nhưng tỷ lệ thắng là cao và nó đem lại lợi nhuận cho Tiên Xanh. Bởi vì giá có thể là không giảm tới là 2.910, nhưng nó có thể giảm một khoảng ít nhất là 10 giá. Điều đó có nghĩa là Xanh sẽ vào lại ở khoảng trung bình đi, 2930 đến 30, thì Xanh ăn ít nhất gì cũng đến là 2920, ít nhất là 10 giá. Còn nếu mà cao thì thường nó hay giảm về lại cái mức giá mở cửa của ngày. Thì mức giá mở cửa ta biết rằng là mức giá 2.908. Còn xanh thì chỉ đặt kỳ vọng là ăn tối thiểu 10 giá, còn ăn đủ của xanh á thì khoảng là mình nghĩ chắc là tầm đâu đó là 20 giá, ăn đủ thì khoảng 20 giá không ạ. Thì đó là một cái mức giá ăn rất là nhiều trên thị trường vàng các bạn, rất là nhiều, và xanh cảm thấy hài lòng với nó. Thì đây là một cái giao dịch mà xanh cam kết sẽ vào lại để các bạn có thể tham khảo. Rồi Tiến Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở phần video kết quả. Bye bye. Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với phần kết quả của thử thách ra khơi cục cá mập. Trong phần này bạn đã được nhìn thấy Tiên Xanh vào lệnh bán ở trên thị trường vàng. Tiên Xanh đã phân tích đúng. Ở đây Xanh đã nói về cái mức giá mà thị trường sẽ giảm điều chỉnh để tạo ra một cái cơ hội cho Tiên Xanh ăn ngắn. Đó là mức giá 2.933. Thì bạn hãy chú ý các phần giá đóng cửa của cây nến màu xanh vào lúc 8 giờ sáng là ở mức giá 2.933, và sau đó thì giá có quét một cái rau đi lên và nó lên tới vùng là 2.942 trước khi quay đầu giảm. Và nó đã về chính xác cái vùng giá mà sẽ nói cho các bạn, đó là mức giá mở cửa ngày hôm nay là 2.908, và cái mức giá mà Xanh mong muốn chốt lại là khoảng 2.910 cho đến 11. Đó là trên phần
kế hoạch, nhưng trên thực tế thì Sanh đã phải xử lý tình huống, bởi vì trong trường hợp này giá nó đã đi khỏi cái vùng mà Sanh dự kiến sẽ cắt lỗ, đó là mức giá khoảng đâu đó là 2937 38, thì giá nó vọt lên phía trên, bắt buộc Sanh phải xử lý tình huống trong trường hợp này. Vậy thì các bạn hãy cùng nhau xem thử kết quả của Tiên Sanh là gì, Sanh đã tự xử lý tình huống ra sao. Bước thứ nhất là Sanh đã vào hai lệnh như ở phần đầu video, và sau đó thì Sanh vào thêm hai lệnh nữa. Nhưng khi mà thị trường không ổn, nó đi sai kế hoạch, Sanh phải cắt lỗ ba lệnh, hầu như là phần lớn các lệnh của Sanh phải cắt. Sanh đã xử lý các khoản thua lỗ này bằng việc là cắt lỗ từng phần. Các khoản thua lỗ lần lượt là hơn 100 đô, 157 và 192 đô, và Sanh giữ một lệnh nhỏ để có thể là quan sát thị trường, bởi vì kế hoạch của Sanh nó chưa hẳn là sai, nhưng mà vì cái việc là giá nó quét rao, và Sanh hiểu được cái tính chất của thị trường là nó quét rất là mạnh, thường nó sẽ quét là khoảng ít nhất là 5 giá thì nó sẽ dễ chạm stop loss của mình. Chúng ta phải kiên nhẫn một xíu và chờ cái cây nến tiếp theo mở cửa, và nếu cây nến vào lúc 9 giờ, các bạn hãy lưu ý lúc mà Sanh phân tích làm video cho bạn là lúc 8 giờ và bây giờ là 9 giờ, thì nếu cây nến 9 giờ nó là cây nến màu xanh thì cái một lệnh còn lại sẽ được đóng, sẽ được hủy đi, chấp nhận thua lỗ. Nhưng điều may mắn của Sanh là sau khi giá nó quét thì nó cũng đã đi đúng kế hoạch. Các bạn hãy nhìn là Sanh đã nói cho các bạn ở mức giá mà chúng ta có thể là vào lại là 2933, thì đúng y chang 2933 giá quay đầu. Và cái mức giá mà Sanh cho rằng là thị trường sẽ giảm, đó là về mức giá mở cửa ngày hôm nay là mức giá 2908, thì nó cũng đã về đến nơi. Và kết quả mà Sanh đạt được nó chỉ vỏn vẹn là 30 phút, mặc dù cái điểm vào lệnh của Sanh chưa được tốt lắm, chưa được tốt lắm, và cái gọi là cái khoảng thời gian mà Sanh canh thì nó bị lệch đâu đó là 5 đến 10 phút. Nhưng những gì mà Sanh nói cho các bạn và những kết quả mà Sanh có thì nó không phải là ngẫu nhiên, mà nó là do một cái hệ thống tư duy, từ việc phân tích hành động của cá mập và giao dịch thì mới đạt được kết quả như này. Và bạn thấy đó, bởi vì trước đó thì Sanh có những cái khoản lỗ, vì vậy thì Sanh quyết định là mình sẽ không có gồng lại, mình chỉ mở và đóng ở một mức giá hợp lý mà thôi. Thì Sanh đã quyết định là thôi thì trong trường hợp này chúng ta bán xuống thì chúng ta giao dịch ở một cái mức giá cho nó hợp lý một xíu, bởi vì đã có lệnh lỗ rồi thì giờ mình phải chấp nhận thôi. Nếu mình giao dịch mà tham gia thị trường mình thấy là ồ, trước đó mình đã có lệnh lỗ, mình phải thu hồi vốn, thì nhiệm vụ của Sanh là thu hồi vốn, sau đó thì Sanh lái một ít lợi nhuận của thị trường, chấp nhận thôi, bởi vì lệnh này mình đã giao dịch quá khối lượng nên mình không thể nào tăng volume và mình cũng không thể nào giữ quá sai, mình phải thu hồi vốn và kiếm được một ít lợi nhuận, chấp nhận ha. Chấp nhận thì trong lệnh này Sanh chỉ ăn được một đoạn ngắn chứ không ăn được hết như những gì Sanh nói. Ví dụ lệnh này thì Sanh bắt đầu từ 2933 thì Sanh chốt ở 2923, tức là Sanh đã nói cho các bạn ở phần đầu video là Sanh sẽ ăn 10 giá của thị trường vàng là tối thiểu, cho đến tối đa là ăn về mức giá mở cửa. Thì nếu mà ăn về mức giá mở cửa này thì sẽ cạp được khoảng là 20, hơn 20 giá, thì đó là con số ấn tượng. Nhưng thôi mình lấy cái số tối thiểu, trong trường hợp này là bởi vì Sanh có thua lỗ nên Sanh lấy tối thiểu. Bạn thấy đó, một ngày giao dịch của Tiên Sanh bắt đầu vào khoảng thời gian 8 giờ vào phân tích thị trường, giao dịch chỉ vỏn vẹn là hơn 30 phút và kiếm lợi nhuận, sau đó thoát ra và dừng lại công việc giao dịch của cả ngày với cái số tiền vốn chỉ vỏn vẹn là 2.000 đô, và hiện tại đã lên là 9.255 đô sau đúng một tháng 10 ngày, một tháng 10 ngày giao dịch thì nó đã lên được con số này. Thì đó là một kết quả rất ấn tượng. Nhưng đôi lúc các bạn nghĩ rằng Sanh làm điều này là để lùa gà, nhưng không, bởi vì Sanh đã chứng minh cho bạn trên các tài khoản lớn từ 100.000 lên 1 triệu đô như thế nào ở năm 2023. Và năm 2024 các bạn lại nhìn thấy Sanh liên tục giao dịch và chia sẻ cho bạn những cái tài khoản thật. Và đến năm 2025 khi thử thách ra khơi cùng cá mập được chia sẻ đến các bạn thì các bạn nhìn thấy những cái kinh nghiệm và kỹ năng giao dịch rất là khủng khiếp. Tại sao Sanh gọi là khủng khiếp? Tại sao Sanh là tự tăng bốc chính bản thân mình? Bởi vì các bạn hiểu đó, bản thân Sanh những cái phương pháp này không phải của mình, nên cái sự khủng khiếp này cũng không phải đến từ tiền Sanh mà đến từ cách giao dịch của cá mập. Cá mập họ có một cái hệ thống giao dịch và cách tính toán của họ, chỉ khác nhau là đôi lúc vì Tiên Sanh không có cái dữ liệu đồ thị giống như cá mập nên Sanh không thể nào biết được chính xác là ở cái mức giá đó, không thể nào biết chính xác 100%, nó sẽ có độ sai lệch, nó sẽ có độ sai lệch. Và cái thời điểm của xanh nó cũng sẽ không chính xác 100%, nó chỉ chính xác được khoảng 80 đến 90% thôi, nó cũng sẽ có một chút sai lệch. Nhưng sự sai lệch này bạn thấy đó, nó không đáng kể và nó vẫn tạo ra hiệu quả nếu chúng ta biết cách xử lý những cái tình huống và mình đã biến rủi ro trở thành lợi nhuận như vậy đó. Rồi, Tiến Xanh xin cảm ơn, và nếu bạn thấy video này là hay là thực chiến, hãy comment tôi thích video này, và Tiến Xanh hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình offline khi các bạn có thể gặp gỡ Tiên Xanh. Và cái khoảng thời gian này thì nhiều bạn nghĩ rằng á
Có thể là vì bạn sẽ nghĩ là chắc là Xanh quay video chỉ để lùa gà, nhưng không các bạn. Mình hiện tại thì mỗi ngày mình vẫn đang dẫn vợ con gia đình của mình đi chơi. Và bạn có thể nhìn thấy đây là một cái phòng, cái này nó không phải là phòng gia đình các bạn, đây là một cái phòng phòng hotel. Mình đang ở trong một cái khu resort. Mình sẽ quay các bạn xem, chứ không các bạn này bảo là đi lùa các bạn. Mình đang ở trong cái khu resort và đang đi vào trong. Ở phía sau Xanh bạn sẽ nhìn thấy là những cái đầu cát đó chính là Phan Thiết. Và đó chính là Phan Thiết đấy. Mình đang đi chơi, và trong quá trình mình đi chơi thì mình vẫn kiếm được tiền. Việc kiếm được tiền ở đây không có nghĩa là mình khoe các bạn, nhưng các bạn thấy đó, một người họ tự dùng kỹ năng của mình, họ tự kiếm tiền, họ đâu có lừa lọc ai đâu, họ đâu có chào mời ai đâu, đúng không? Họ tự thân kiếm tiền, và họ kiếm tiền thì họ tự tự hưởng, họ sai lầm họ tự chịu. Đấy, thì đây là một công việc mà nếu các bạn thật sự là người nghiên cứu, là người đam mê, các bạn cũng có thể làm được như Tiên Xanh. Và Tiên Xanh xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn trong những phần video tiếp theo. Bye bye. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.